Ok, vừa mới mua xong một cặp pin, mất công đi mua về đó bạn ơi. Chào mọi người, chào các bạn. Hôm nay mình lại hướng dẫn các bạn sử dụng cái đồng hồ này. Đó là cái đồng hồ kỹ thuật số digital, đồng hồ điện tử. Thì bây giờ cái này sao nó lại cứ chẹt như thế này nhỉ? Đó, cứ lúc mất lúc có, lúc mất lúc có. Và mình cũng luôn phân tích luôn cái ưu và nhược điểm luôn cho các bạn luôn. Cái loại đồng hồ này và cái loại đồng hồ kia là cái nào hơn. Bán hàng thì quảng cáo cho tốt, không thì thôi. Nhưng cái này này đó, cứ thỉnh thoảng có là mất. Pin của nó là sử dụng cái loại pin tiểu, nhưng mà nó có loại siêu nhỏ, pin tiểu nhỏ á. Cái này ưu điểm nhá, nói về ưu điểm trước đi. Đầu tiên, độ chính xác rất tốt, lỏng pin. Thứ hai, tốn pin rất ít và tốn ít pin mà chỉ có 3V thôi. Có thằng nào 9V bất tiện hơn. Cái này 3V, tốn pin ít hơn. Thứ ba, các bạn dùng sẽ không có an toàn, có cái độ an toàn cao hơn, khó hỏng hơn, trừ khi các bạn cắm vào đây này, cái gì có thể hỏng thì các bạn cắm vào đo dòng. Đầu tiên giới thiệu luôn cách dùng nha. Từ đây mà đến đây là đo A này, có cái viền trắng luôn nhá. Thì đo A thì các bạn vặn về phía A, được chưa? Vào đây ghi rõ luôn này. Từ đây đến đây cũng là đo A, nhưng mà cái hệ là mili A, cái hệ đo A chuẩn hơn thì vặn xuống đây là đo mili A, chưa? Thì có một cái nguy hiểm thôi, đó là các bạn để cái đường này mà các bạn cắm vào điện 220, một con ổ điện siêu bẩn nha, mà các bạn cắm vào như thế này này, đây là đường đo mili A đúng không? Và các bạn cắm vào đây, cắm như thế này, đúng không? Là nô nhá, nô nhưng cũng không hỏng đồng hồ đâu bạn, đứt cầu chì thôi. Đó là một cái nguy hiểm. Còn thì nếu các bạn để bên đây nhé, và để A này hay là mini A, để nấc nào cũng được hết, mà các bạn cắm vào điện 220, cắm vào điện 220 hết thoải mái nhá, là sẽ không bao giờ có cái chuyện giật hết, không bao giờ có chuyện hỏng, không bao giờ hỏng. Ok rồi, hết pin ta. Đấy, thì bây giờ mình nói cái nhược điểm luôn nhá. Nhược điểm là bởi vì nó tích hợp vào tất cả mọi thứ vào trong một cái, nó tích hợp tất cả mọi thứ vào trong cái con IC, con chip ở trong này này. Ví dụ các bạn vặn nấc nào cũng được hết, thì các bạn đo vào điện 220 á là không việc gì, là vì do con chip ở trong đó nó phải hiện ra một lúc để nó tính toán xem là bạn đang đo cái gì. Nếu nó phát hiện bạn đang đo 220 thì nó sẽ không hiển thị hoặc nó ngắt đi, cho nên nó phải có một cái quãng thời gian mấy giây để tính toán, cho nên là nhược điểm của nó là chậm. Ví dụ như bây giờ là đây nấc độ ôm đúng không, còn đã chờ chút. Ví dụ bây giờ các bạn vặn về nấc độ ôm này, đấy, nấc độ ôm thì nó sẽ có cái chữ ôm ngay đây, thì các bạn đo ôm. Và bây giờ mình sẽ nhược điểm và ưu điểm của nó như ra sao. Ví dụ như đây mình có một con điện trở nha, thì bạn đếm xem là nó hiển thị tốc độ đi hiển thị của nó là bao nhiêu. Đấy, mất 1 giây và đến 2 giây đấy, là 95 ohm đúng không? Đây này các bạn, bởi vì nó là 95 ohm, bởi vì nó lại chập chệ, có lúc nó chập chệ chứ, thì nó lại hiển thị sai tó le ra, và bây giờ là chỉ còn có mấy 40 ohm, cho nên các bạn sẽ phải để làm sao đó cho nó thật là đấy,
hiển thị nháy như thế này thì ai chịu nổi, rất là lâu luôn á. Và khi mà pin yếu á, nó cũng hiển thị là sai luôn. Thì đây là đúng 90 ohm này, 93 94 ohm này. Đó, vậy các bạn phải chờ một lúc xem nó chính xác là nó bao nhiêu. Đó, bây giờ nó lại nháy. Khổ là khổ như vậy á, đúng không? Bây giờ lúc thì 45 ohm. Bây giờ nha, mình sẽ lấy cái con này, cũng là con này nhé, nhưng con này sẽ hiển thị một phát là ăn luôn này. Để vặn nấc ôm nhá. Khổ là thằng này chỉ vặn một phát là vô ôm, vào nấc ôm rồi đo tất cả các loại ôm luôn, tính toán ra ôm luôn. Còn cái thằng này á, các bạn muốn đo điện trở 100 ôm thì bạn phải vặn về nấc 600. Còn nếu mà đo hàng K vặn lên nấc 6K, mà đo hàng 10K trở lên rồi vặn lên nấc 10K, 60K thì cái độ vặn của nó nhiều hơn, nhưng nó lại chính xác hơn, nó nhanh hơn. Chính xác con này là bao nhiêu? Có 22 ohm thôi, đúng không? 22 ohm. Một phát là lên luôn này, phải không? Một nhát lên luôn, đúng không? Bùng phát lên luôn này. Bây giờ mình để cho công bằng nhá, mình lại lấy hai cái que đo này sang bên đây này, được rồi, bao nhiêu? Rất lâu và đã lên 33 ohm. Thằng nào chuẩn đây? Bây giờ là kết là thằng nào chuẩn? Thằng này 34 ohm, còn thằng kia là 22 ohm. Và thằng này thì phải một lúc nó mới hiện lên. Và 34 ohm, để mình lấy một cái đồng hồ khác nữa để biết được thằng nào chuẩn. Đây bạn, thêm một con nữa nha. Con này là tương đối chuẩn này. Đấy, thì bây giờ mình sẽ vặn về cái nấc như vậy và mình sẽ đo ôm cho các bạn xem luôn nhé. Chưa? Thằng nào đúng? Cho cái thằng này là thằng mẫu đi, đúng không? Thằng này mới là thằng mẫu này, thằng này là thằng chuẩn nhỉ. Thì nó là vẫn là 22 ohm. 22 ohm. Chỉ có 22 ohm thôi. 22,2. Vậy tại sao cái thằng này, vì hai thằng này là đều 22 ohm mà tại sao cái thằng này lại lên những 34 ohm? Là tại sao? Thằng này là mình đã thử nhiều rồi và mình cũng thấy nó cái độ chính xác nó là rất là cao. Nhưng tại sao bây giờ nó lại như thế? Hai bảy ohm ạ. 27 ohm. Vậy bây giờ mình sẽ lấy một cái đồng hồ nữa nhé. Bởi vì cực kỳ là nghi ngờ luôn, sai những 5 ohm liền. Bây giờ mình sẽ lấy thêm một con nữa này. Thằng này cũng xử lý bằng chip nên là đọc chậm lắm. Hai 25 ohm bạn ạ. 24, 25. Chính xác là 25 ohm. Như vậy thằng này 22 ohm, thằng này 25, 24 ohm và thằng này là 27 ohm. Vậy thằng nào đúng? Chưa khẳng định được đúng không? Bây giờ thế này, lấy một cái con mà điện trở mà nó ổn định chút đi, ví dụ con này chẳng hạn. Rồi đo con của Trung Quốc thì làm sao? Điện trở Trung Quốc nó cũng để của số lá lắm chứ. 7K4 nhá, 7,4K nhá. Bây giờ đo thằng này. Bảy phẩy 39 cũng là 7,4K luôn. Như vậy là thằng này là chuẩn, thằng này cũng chuẩn rồi đúng không? Thằng này vậy vặn lên nấc K này 7,47, 7,44, 7,43K.
Như vậy là kết luận như sau. Con này thì sao? Hàng 466k, đo hơi cao. Thì đo cái chỉ số cao không, đo chỉ số thấp hay hơn. Đây, mình sẽ lấy cái này chạy sang đây. Số cao cho ta. Đấy, 468k, được chưa? Đấy, 468k. Còn thằng này cũng là 468k luôn, được chưa? Là phải khác, cái đo chỉ số thấp. Thằng này cũng là thế thôi. 469, 467. Bây giờ mình sẽ lấy một cái điện trở thấp thấp. Đây nhá. Lấy cái con này là tầm cỡ hàng ôm thôi, chứ không có cao. Đây là 247 ôm đúng không? 247. Bây giờ mình đo sang con này xem liệu có chuẩn như vậy được nữa không. Là 247 ôm. Nếu mà cũng chuẩn như vậy thì là cái đồng hồ nó duyệt luôn nhá. Mình để sang cái nấc 247 ôm. Chỉ có 218 ôm thôi bạn. Như vậy tại sao thằng này sai nhiều thế? Hai 217 ôm, 217 nó 218 ôm, mà thằng này lên 247 ôm. Vậy nguyên nhân là gì? Cái pin của nó đây. Và bây giờ mình thử lấy ra mình đo pin nhá. Có thể là do pin yếu thì sao? Nếu mà pin không phải do pin thì cái đồng hồ này sẽ có một cái nhược điểm nữa. Như vậy là 1,43V, 1,43V cũng không phải là quá yếu đúng không? Đây cái viên này là còn mạnh hơn chút này, 1,46V. Như vậy là hơi yếu xíu thôi. Đây có một cái viên pin khác. Con này mạnh hơn chút, 1,44. Bây giờ mình sẽ thay cái con 1,44 này vào này. 1,43 này loại ra ngoài nhé. Con này 1,46 lắp vào nhé. Như vậy là bây giờ sẽ đo điện trở. Hai 240 ôm mà vẫn đang còn sai rất là nhiều. Bây giờ sẽ phải lấy một cái con cái này 220 ôm này đang còn niêm phong này. Mình sẽ dứt một cái con này ra nha. Đây. Vứt cái con điện trở này ra đây nhá. Bao nhiêu? Sao lại loạn thế này? Gì mà những 400 ôm? 400 ôm ta? Cái này có 220 rồi. Đây 220 đi. Mà lên 400 ôm. Vậy là lý do gì? Sai tệ vậy. Đây.
có 216 thôi. Mặc dù mình đã thay một cái con pin khác thêm vào đây rồi, nhưng nó cũng chưa ăn thua. Bây giờ mình sẽ lấy một con pin mới tinh luôn, phải đi mua. Ok, vừa mới mua xong một cặp pin, mất công đi mua về đó bạn ơi. Sau đó bây giờ mình sẽ bóc nó ra chứ. Mới tinh nhá. Mới tinh thì có cần phải đo điện nữa không? Để cái này ra đây nhá. Đo điện nhá. Đo điện cho các bạn biết pin mới tinh thì nó là bao nhiêu. Pin mới tinh này bao nhiêu? Gần 1,6V á, 1,58V á. Chưa? Lắp đúng chiều nha. Xong. Rồi. Bây giờ sẽ đo để chờ. Thế nào nhỉ? Vẫn là 250 ohm. Vậy các bạn tin cái đồng hồ này hay là tin cái đồng hồ này? Hay là tin cái đồng hồ này? Hay là tin cái đồng hồ này? 248 ohm, 46 ohm, pin mới tinh nhá, không đụng tay vào. Bây giờ là còn 232 ohm. Bây giờ mình sẽ chuyển nó để nguyên như thế này, để chuyển sang cái thằng bên này. Đây. Hai 216 ohm không nhúc nhích. Còn cái thằng bên này 217 ohm không nhúc nhích. Còn cái thằng bên này 217 ohm không nhúc nhích. Rồi. Như vậy thì là cái thằng này là lúc mới mua về mình rất là kết, nhưng mà mình đã dùng được lâu rồi mình không nhớ, nhưng chắc là phải được hơn 1 năm rồi. Từ khi mình chế cháo đến giờ thì các bạn cũng biết còn chi. Cái đồng hồ này xuất hiện lúc nào thì cách đây có phải đến là 1 năm rồi, hoặc là hơn 1 năm rồi. Thì lúc mới mua về thì mình đã thử và độ chính xác rất cao, nhưng bây giờ tại sao nó lại sai như vậy? Và mình đã thử đi thử lại, những bạn thấy rất là nhiều rồi, là nó đã có độ sai lệch về con IC, ghi xử lý của nó. Hoạt động lâu ngày thì nó đã có một cái gọi là sự sai lệch, và sự sai số về cái chuyện là đo điện trở thấp thì cũng không nhiều lắm. Nhưng mà đối với điện tử á, mà những người mà cần độ chính xác cao như mình thì mình sẽ không chấp nhận cái điều đó. Còn như các bạn thì các bạn có thể chấp nhận được, bởi vì các bạn không có phải là cần độ chính xác cao. Bây giờ là 230 này, nó là sai 15 ohm luôn, sai hẳn mà 15 ohm luôn. Lúc nãy là còn 235 là 240 ấy. Thì là cái độ chính xác là đã sai rồi. Sau khi mà do dùng lâu á, thì cái con vi xử lý đã có một cái chút sai lệch, bởi vì cái này nó có dùng cái con vi xử lý rất là kỹ thuật rất là cao, cho nên là dùng lâu thì nó sẽ bị cái độ niên hạn của nó. Vì những cái gì mà nó phức tạp, kỹ thuật cao thì nó sẽ có những cái trục trặc nhiều hơn là những cái đơn giản. Những cái đơn giản thì nó sẽ ít bị trục trặc hơn. Các bạn thử nghĩ xem, cái gì đơn giản thì nó là sẽ lâu hỏng hơn là cái gì phức tạp. Cái gì phức tạp thì nó sẽ nhanh hỏng hơn là cái gì mà đơn giản. Đơn giản như vậy thôi. Thì cái này mà hơi mất công một tí, nhưng nó về độ ổn định thời gian thì con này lại vẫn là hơn con này, vì đó thì nó có từng nấc như thế này thì rất là mất công, vặn rất là lâu. Thứ hai nữa là
cái độ an toàn thì cũng không cao bằng con này. Ví dụ như là để các nấc đo ôm, đo mê như là mà để đo điện á, thì nó không chắc là nó an toàn như con này. Nếu các bạn con này các bạn để ở đây mà các bạn đo để nấc đo ôm mà các bạn đo điện á, thì là vẫn vô tư, vì con chip của nó là nó xử lý hết. Nhưng con này á, con này thì mình không dám thử và mình chưa bao giờ thử và dại gì mà thử, nhưng cũng không hỏng hỏng ai được, cũng có chip vi xử lý nhưng cái độ an toàn sẽ không cao bằng con này. Con này nó sẽ có độ an toàn cao hơn, vì thế các bạn có cắm nhầm kiểu gì đi chăng nữa thì nó cũng không hư được. Cho nên mình mới khuyên các bạn là nên dùng con này. Nhưng về trễ về độ thời gian á, thì lại thua thằng này rồi. Như các bạn vừa rồi các bạn nhìn thấy đấy, đúng không? Điện trở đã đo sai rồi, bây giờ mình đo tiếp một cái con tụ nữa, đo tụ cho các bạn biết. Vậy là vẫn là cặp pin mới nhá. Và bây giờ mình sẽ thử đo tụ, bởi vì lúc nãy là đo tụ chỉ có 1 UF thì độ chính xác của nó là sẽ dễ hơn, đo dễ hơn, bởi vì cấu tạo của nó chỉ đo cái tụ thấp thôi. Nhưng mà bây giờ mình đo cái hệ là 10 UF xem như thế nào. Phải mất một lúc nó mới hiển thị. Như vậy các bạn nhìn thấy không? Là 8, chưa được 8 UF. Như vậy là đã có sự sai số, đúng không? Một sự sai số theo thời gian, chip đã có phần sai lệch. Mà cái con tụ này là đang đề là 10 UF, nhưng mà đề thì đề tụ nó cũng phải có, tùy với chất lượng đề ở nhãn, nhưng chưa chắc chỉ số đã được như vậy. Nhưng mình sẽ thử nghiệm nó ở với cái đồng hồ này để biết được có đúng hay không. Thì cái con này nó lại quá lên những 11 UF, con này sai lên một chút, cao hơn một chút, còn con này thì lại thấp quá nhiều, chỉ có 7, chưa được 8 UF. Như vậy là con này đang bị sai dần theo thời gian. Còn cái con này thì nó cũng sai, nhưng cái mức độ sai của nó đang ít hơn. Thì bây giờ mình mới nói các bạn có nên mua con này hay không. Thì mình vẫn khuyên các bạn nên. Vì tại sao vậy? Bởi vì dùng là an toàn, ít khi mà bị hỏng lắm, bởi vì đo nhầm không sao hết, trừ trường hợp các bạn chuyển sang đây thì đo nhầm đến đứt cầu chì, và đây có 8 UF thôi, thì theo thời gian thì nó sẽ bị lão hóa con chip đó. Hiểu đơn giản nôm na là như vậy đi, là con chip đó đang dần dần sai số dần theo thời gian. Cái loại mà từ điện trở hàng K trở lên thì nó lại chỉ rất là chính xác, vẫn chính xác như cũ, nhưng bắt đầu những cái mà đo ở cái cường độ mạnh hơn như là hàng ôm có đến 200 ôm là nó bắt đầu sai. Còn tụ cũng vậy, các bạn đo ở cái chỉ số hàng nhỏ thì như cái loại này thì là nó sẽ hiển thị cho độ chính xác rất là cao. Nhưng các bạn đo hạng nặng như cái loại này 10 UF trở lên thì nó bắt đầu sai. Con này chỉ có 12 nano fana kìa, thì cái thằng này nó cũng vậy thôi, cũng vậy luôn. Cho nên các bạn, cuối cùng thì mình khuyên các bạn là muốn an toàn mua con này đi, đỡ phải bị hỏng. Không thì mua con này, nó cũng được, cũng dùng được. Nói tóm lại, đồng hồ nào cũng dùng được. Hai con này thì đều tự tắt theo thời gian. Nếu như các bạn không sử dụng thì nó sẽ tự tắt theo thời gian. Và để tiết kiệm pin, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng bài sau.